Ai giờ cấm. Bố ơi sao? Đắm á. Chú gọi bố làm sao? Cha cấm. Say đắm á. Cái gì say đắm? Đắm. Yêu bố. Đắm. Say đắm. Ai cấm mới cấm. Bố ơi, nào gọi bố ơi nào. Bố ơi. Gọi đi. Gọi sao? Con gọi sao? Bố ơi. Con gọi cho mẹ tắt nhá. Chú gọi đi. Đá chấm. Chai đắm sao? Bố ơi, con yêu bố. Nói đi. Bố ơi. Con yêu. Con bố đây nhiều đây lắm đây lắm yêu say đây đắm mẹ